sleep where they gonna get their next meal. At the less that we had, we was at our best. This is real what I'm talking. It seems like we had so much. We had so much.
Okay, thank you em. Bánh bao nóng hổi thơm ngon đây. Bánh bao đặc biệt. Bánh bao đây. Bánh bao. Bánh bao đây. Bánh bao nóng hổi thơm ngon đây. Em đừng có gì vậy mà tụi tôi đi lại ở đây. Bánh bao nóng hổi thơm ngon đây. Bánh bao đặc biệt. Bánh bao đây. Bánh bao. Bánh bao đây. Bánh bao đặc biệt. Bánh bao đặc biệt. Bánh bao đây. Hello, long time no see.